Xin chào tất cả cô bác anh chị em đang xem kênh Outlet Kim Chi của mình. Ngày hôm nay trời rất là đẹp nên là vợ chồng mình đưa các con ra ngoài chơi. Tranh thủ trong lúc vừa trông con vừa nói chuyện thì vợ chồng mình có nói chuyện với nhau về quan điểm trong hôn nhân gia đình. Trong suốt buổi nói chuyện thì mình đã tổng hợp được 10 quan điểm của chồng mình về hôn nhân và gia đình. Chắc chắn là điều thứ tư sẽ làm cho các anh hài lòng và điều thứ 10 thì lại rất đúng ý với các chị em. Tuy nhiên cả 10 điều này của chồng mình thì mình cho đều rất là ý nghĩa. Hy vọng là cô bác anh chị em sẽ xem hết và cho ý kiến quan điểm của cá nhân ạ. Đồng thời đừng quên theo dõi ủng hộ kênh của mình để kênh ngày càng phát triển hơn nhé. Chồng mình có quan điểm là tình yêu thì không có một công thức đúng đắn chuẩn chỉ như là toán học. Yêu là yêu, không cần lý do và cũng không cần phải so sánh. Chẳng có lý do gì ngăn cản việc một chàng trai chưa vợ lại đến với một người phụ nữ nhiều tuổi hơn, đã lập gia đình và có con riêng. Nếu như họ cảm thấy đồng điệu trong tâm hồn thì họ có thể yêu nhau. Điều thứ hai mình thấy cũng rất là đúng. Đó là khi mà cảm thấy nghiêm túc trong tình yêu thì mới nói anh yêu em. Bởi vì câu nói này chứa đựng rất là nhiều giá trị, bao gồm tình yêu, tình thương, sự trân trọng, sự bảo vệ và một lời hứa đó là chăm sóc chu toàn cho người bạn gái của mình. Còn nhớ khi mới quen nhau, mỗi lần đi đâu về chồng mình thường lấy nước ấm pha với gừng và muối để cho mình ngâm chân. Và chính vì những điều này đã làm cho mình quyết định là sẽ kết hôn với anh. Theo mình nghĩ thì đa số phụ nữ đều rất là đơn giản trong tình yêu. Chỉ cần cảm nhận được những cử chỉ đơn giản, nhẹ nhàng và nhỏ nhặt thôi thì phụ nữ rất là dễ dàng có thể là có cảm tình với người đàn ông đó. Quan điểm thứ ba của chồng mình đó là một khi đã tạo dựng một gia đình rồi thì việc kết hôn nó sẽ không còn quan trọng nữa. Bởi vì kết hôn nó cũng chỉ là một tờ giấy gồm 2 chữ ký. Nếu mà họ muốn ngoại tình thì họ hoàn toàn có thể giấu người bạn đời của mình để làm điều đó. Quan trọng là khi sống với nhau thì đối xử với nhau như thế nào, chứ không phải là cái việc kết hôn hay là một đám cưới xa hoa lộng lẫy để rồi về ở với nhau được 5 bữa nửa tháng thì lại đưa nhau ra tòa. Điều thứ tư mà mình đã nói là đàn ông nghe thì sẽ rất thích, đó là ngoại tình thì không nên. Tuy nhiên nếu mà một trong hai có người mới thì cả ba cùng chung một giường. Thực ra đây là một lời nói đùa của chồng mình thôi. Tuy nhiên là trường hợp này thì cũng đã xảy ra ở Đức rồi. Và điều thứ tư này cũng chính là tiền đề để tạo nên điều thứ 5. Đó là một khi đã xác định ở với nhau rồi thì sẽ không bao giờ nghĩ đến chuyện ly hôn hay là chia tay. Kết hôn là một điều thiêng liêng giữa hai người. Trong cuộc sống hàng ngày thì rất khó để tránh khỏi những bất hòa. Tuy nhiên là cả hai cùng phải làm mọi cách để giữ lấy điều thiêng liêng này. Vợ chồng mình có 3 người con, một gái và 2 trai, mỗi bạn cách nhau 4 đến 5 tuổi. Thành ra hai vợ chồng đều thống nhất với nhau những cách giáo dục và nuôi dạy con cái khác nhau ở ba bạn, bởi vì ba bạn đều có 3 tính cách khác nhau. Chồng mình rất là yêu thương các con. Chính vì thế quan điểm thứ 6 của anh chính là nếu vợ chồng mà ly hôn thì con cái lại chính là những người mà phải gánh chịu hậu quả to lớn từ việc này. Tuy nhiên chồng mình cũng cho rằng nếu mà không thể tránh khỏi việc ly hôn thì cả hai vợ chồng cùng phải có một cái sự kết nối trong hòa bình để làm sao mà có thể chu cấp cũng như là chăm sóc các con đầy đủ sau khi ly hôn. Bởi vì các bậc cha mẹ là những người lớn, nhiều khi sẽ không thể hiểu được những nỗi đau mà con trẻ phải gánh chịu khi mà nhìn thấy bố mẹ chúng phải ly tán. Quan điểm này của chồng mình rất là ủng hộ. Bởi vì chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy trong xã hội ngày nay, những cặp vợ chồng chia tay nhau thì thường là sẽ xảy ra tình trạng nói xấu đối phương trước mặt con cái. Điều này có thể làm cho người bố hoặc người mẹ cảm thấy thỏa mãn cơn tức giận. Tuy nhiên, nó lại là một sự ảnh hưởng rất xấu trong tâm hồn của đứa trẻ. Bởi vì hình tượng về người bố hoặc người mẹ trong tâm trí chúng đã bị sụp đổ. Đây chính là nguyên nhân sâu xa khiến cho đứa trẻ ấy tự ti trong cuộc sống sau này. Chính vì thế, giải pháp sau khi ly hôn theo mình thì là vợ chồng không nên nói xấu nhau trước mặt con cái. Và điều thứ hai rất quan trọng, đó là cả hai cùng phải dành thời gian nhiều hơn để bù đắp những thiếu hụt, để bù đắp
tình yêu, tình thương cho các con của mình. Ví dụ như là tuần này thì con ở với bố, tuần sau con ở với mẹ. Và trong quá trình các con ở với bố hoặc mẹ thì chúng ta cần quan sát, hỏi han và tâm sự để làm sao hiểu được tâm tư tình cảm mà các con đang vướng bận. Chồng mình có quan điểm rằng là đàn ông thì không nên bắt vợ phải làm việc nhà. Đây cũng là điều thứ 7 trong quan niệm hôn nhân của chồng mình. Anh cho rằng việc nhà là việc của cả hai chứ không phải là việc của một mình người nào đó. Nếu việc nhà mà cả hai vợ chồng cùng làm thì sẽ vui hơn và từ đó sẽ tạo nên sự gắn kết giữa hai vợ chồng. Từ đó con cái nhìn vào cũng sẽ học được những đức tính gọn gàng, sạch sẽ và sự đoàn kết của bố mẹ. Quan điểm thứ 8, chồng mình cho rằng đàn ông thì không nên kiểm soát giờ giấc của vợ mình hay là bạn gái mình. Nếu như các anh không muốn bạn gái hay là vợ của mình quản lý về giờ giấc cũng như là về tiền lương của mình thì các anh không nên kiểm soát giờ giấc của cô ấy. Quan điểm thứ 9, đây cũng là một trong những quan điểm mà mình rất đồng tình với chồng của mình. Đó là các cặp vợ chồng nào mà đang ở với bố mẹ chồng thì nên ra ở riêng. Bởi vì là ông bà cũng muốn có thời gian dành riêng cho nhau và cũng muốn hưởng thụ tuổi già. Đừng bắt ông bà phải chăm sóc các cháu. Việc chăm sóc các cháu là việc của bố mẹ chúng, không phải là việc của ông bà. Đương nhiên nếu như mà khi bố mẹ bận thì có thể gửi con cho ông bà. Nhưng nếu như mà ở riêng thì việc xích mích mâu thuẫn giữa mẹ chồng nàng dâu sẽ được hạn chế đi rất nhiều. Trong xã hội ngày nay, rất nhiều gia đình đổ vỡ chỉ vì mâu thuẫn giữa mẹ chồng nàng dâu. Việc ở cùng bố mẹ chồng thì có nhiều mặt lợi, ví dụ như là con cái sẽ được ông bà chăm sóc thường xuyên, cơm nước thì có thể ông bà sẽ lo lắng cho khi mà hai vợ chồng chưa về nhà. Tuy nhiên là nó có rất nhiều những mặt không có lợi, ví dụ như là người chồng sẽ ỷ lại ở nhà có bố mẹ rồi nên là mình không cần phải về sớm. Con cái có ông bà chăm rồi nên mình cũng không cần thiết là phải chơi với con nhiều. Việc nhà đã có bố mẹ rồi nên cũng không cần thiết là phải giúp đỡ vợ. Và tất cả việc nhà từ đó sẽ đặt lên vai của người mẹ, người bà và người vợ. Và vô hình chung điều này chính là nguyên nhân khiến mâu thuẫn mẹ chồng nàng dâu trở nên phổ biến. Vậy nên một trong những điều kiện tiên quyết để giữ gìn hạnh phúc gia đình đó chính là ra ở riêng. Khi mà ra ở riêng thì người đàn ông sẽ có trách nhiệm hơn với gia đình của mình. Và người phụ nữ đương nhiên cũng sẽ có trách nhiệm hơn với gia đình của cô ấy. Tuy nhiên là từ đó cô ấy có thể nhìn được những ưu điểm của người chồng của mình và từ đó yêu chồng nhiều hơn. Nói chung là muốn có một cuộc hôn nhân bền vững và một hạnh phúc gia đình tồn tại mãi mãi thì cần cả hai cùng phải vun đắp chứ không phải trách nhiệm của riêng ai. Bên cạnh đó thì việc ở riêng chúng ta hoàn toàn có thể chăm sóc được cha mẹ già từ xa. Cuối tuần, ngày lễ thì có thể đưa con cái về thăm ông bà vui với các cháu và từ đó vợ chồng thì lại có thời gian riêng cho nhau. Bản thân mình cũng đã từng khuyên một người bạn của mình trên bờ vực thẳm của việc ly hôn, đó là hai vợ chồng nên dành thời gian cho nhau. Những ngày cuối tuần hay là cuối tháng thì nên gửi con để cho ông bà trông giúp. Sau đó thì hai vợ chồng hẹn nhau đi chơi. Nếu mà có ít tiền thì đi chơi trong ngày. Còn nếu mà có nhiều tiền hơn thì có thể đi du lịch 1 đến 2 đêm ở đâu đó ở trong thành phố hoặc là ở các tỉnh lân cận. Việc này sẽ giúp cho hai vợ chồng ngày càng gắn bó hơn cũng như là hiểu được tâm tư, tình cảm và nguyện vọng của nhau. Và điều thứ 10 chính là điều cuối cùng. Chồng mình cho rằng người phụ nữ trong gia đình luôn luôn được người chồng dành cho những đặc quyền hơn ai hết. Mình còn nhớ hồi mà chúng mình chưa kết hôn với nhau, đi đâu mà có cả mẹ anh ý và có cả mình thì bao giờ anh ý cũng để cho mình ngồi ghế trước, còn mẹ anh ý thì ngồi ghế sau. Thoạt đầu thì mình cũng cảm thấy khá là ngại. Thế nhưng mà anh ý nói rằng là mẹ anh ý chỉ là nhân vật phụ thôi, còn mình thì mới là nhân vật chính. Và một điều khá là ngạc nhiên với mình đó là mẹ anh ý cũng đồng tình với quan điểm này. Chồng mình cũng thường dạy các con là phải yêu thương mẹ. Có lẽ vì thế nên là các con của mình luôn luôn có những câu cửa miệng như là mẹ có cần con lấy nước cho mẹ uống không? Mẹ có cần con giúp đỡ mẹ không? Chồng mình cũng có một quan điểm khiến mình rất tâm đắc, đó là anh ấy cho rằng khi mà phụ nữ mỉm cười thì cả thế giới sẽ được bình yên. Có rất nhiều quan điểm về hôn nhân và gia đình, và đây là 10 quan điểm của chồng mình, một người chồng đức thực thụ. Và bao nhiêu năm qua mình sống với anh, mình cảm thấy rất là thoải mái. Thực tế là anh đã áp dụng 10 điều này trong suốt quá trình chúng mình sống bên nhau.
Xin cảm ơn tất cả cô bác anh chị em đã xem đến đây. Chúc tất cả mọi người có một ngày mới vui vẻ và nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn tất cả mọi người.